Good evening, everyone. Chào quý vị. Today is we started our year-end phổ trí. Chiều hôm nay chúng ta bắt đầu cái Phật thất cuối năm. And it's one of the my favorite Dharma doors. Cái niệm Phật là một pháp môn thầy thích. Okay. We owe this to the Chinese. Mình đây là nhờ với người văn hóa người Trung Hoa. The Chinese started with this formalizing this Pure Land Dharma with a great patriarch Huì Yuan. Tại ngài tổ sư Huệ Viễn, người đầu tiên mà sáng lập ra cái tông phái là Tịnh độ này. And so we have to be thankful for the Chinese for this particular Dharma door. Thành như là biết ơn những người Hoa, người ta đã truyền chúng ta lại cái pháp môn Tịnh độ này. In particular, we need to be grateful to my late master, Master Shenhua. Nhất chúng ta phải biết ơn ngài Tiến Hóa, ân sư của thầy, đem cái pháp Tịnh độ này từ Tàu qua xứ Mỹ. He's a patriarch who formally brought the Pure Land Dharma door from China to the U.S. All right. What is the difference? Cái khác biệt chỗ nào? What difference between why do you call it he's the one who brought the Pure Land Dharma from China to the U.S. and not the other masters? Tại sao mình nói là đây là một cái ông Ngài Tiến Hóa là cái người mà đem pháp môn Tịnh độ qua cái xứ Mỹ này, mà không phải những người khác? Does anyone know? Ai biết không? He's the first one who bring it to the U.S. Thiệt sự cái người đầu tiên đem qua xứ Mỹ là Ngài Tiến Hóa. Okay. Because he brought with him the full complements of the Pure Land Dharma door. Ngài đem theo cái tất cả các pháp môn Tịnh độ của cái Đại thừa, Phật giáo Đại thừa người Hoa. He brought over here the entirety of the Pure Land Dharma door of the Chinese Mahayana. Okay. The other masters who've been teaching, reciting Buddha's name here in this country before that, or even after that, những cái vị thầy mà dạy pháp môn Tịnh độ như niệm Phật đó, ở đây, ở xứ Mỹ này, hoặc là trước Ngài hoặc là sau Ngài, they don't have the full complements of the Pure Land Dharma door of the Mahayana. Họ không có tất cả những cái pháp Tịnh độ của bên Đại thừa chúng ta. All right, so that's why we should be grateful to my late teacher, Master Shenhua, for bringing that Pure Land Dharma door from China to the U.S. Thành thầy nhắc cái việc mình phải nhớ ơn cái ngài tổ sư là Tiến Hóa để đem cái pháp này qua xứ Mỹ này, so that we got a chance to be able to go to the Pure Land and help save our loved ones and the people we want to save. Nhờ cái pháp môn này mình có thể có cơ hội qua Tây Phương Cực Lạc được, giống như có thể cứu được cha mẹ mình, cứu được những người mà mình muốn cứu. Alright. Any question? Ai thắc mắc gì không? Yes. Có người hỏi con mà con không biết trả lời, con nói để con gặp sư phụ con hỏi rồi về con nói lại. Someone asked her a question. She didn't know how to answer the question, so she said, she'll come and ask me, and then she'll see what if it makes sense. Cô Diệu Nga, cô nói có người hỏi cô cái câu mà cô trả lời không được, thì cô tính tới đây cô hỏi để coi thử là có nên trả lời là không. Yes. Nói là nếu mà tín đồ của Thiên Chúa giáo tin Chúa thì Chúa đem lên thiên đàng, rồi tu Tịnh độ là tin Phật A Di Đà thì được về cõi Cực Lạc. Như vậy hai cái niềm tin đó có giống nhau hay không ạ? They said that if the Catholics
they say that if you believe in God, God will bring you to the heavens. Therefore, nói là câu hỏi là bên Thiên Chúa giáo người ta nói là quý vị mà tin Chúa Trời đó thì Ngài sẽ đem quý vị lên cõi trời. Như vậy bên Tịnh độ mình tin Phật A Di Đà, Phật A Di Đà có đem mình về cõi Tịnh độ là không? Is it true then? Similarly, that if you believe in Amitabha Buddha, will he bring you to the Pure Land as well? What do you think? Quý vị nghĩ sao? And I'm considering writing a second Pure Land Handbook number 2 to debunk all these myths and erroneous views. Thầy tính soạn cuốn sách Tịnh độ 2 để mà giảng về những cái hiểu biết sai lầm, okay, về cái pháp môn Tịnh độ. And I hesitate to do that because if I do, I'm going to offend a lot of monks and nuns. Thầy chưa muốn làm, tại làm sẽ đụng chạm rất nhiều thầy và cô hòa thượng thượng tọa. That's why I want to take my time. I want to enjoy my youth before it's too late. Thầy muốn chứ làm gấp quá thì khổ lắm. Okay, nhiều áp lực quá. Okay, so what do you think? Agree, disagree? First of all, one thing at a time. Từng chuyện. Is it true that if you believe in God, God will bring you to the heavens? Có đúng không? Nói từng phần. Có thể quý vị tin là nếu quý vị tin Thượng Đế sẽ đem quý vị lên trời được không? The Catholics may believe so. But does it make sense to us Buddhists? Người Thiên Chúa giáo ta tin như vậy, nhưng đối với người Phật giáo mình có tin được như vậy là không? Yes, and don't badmouth God. Okay, he's a buddy of mine. Đừng nói xấu Chúa Trời với thầy có một tí quen biết nhau. Yes. Theo giáo lý đạo Công giáo, tin không chưa có đủ mà phải giữ 10 điều răn, phải làm việc thiện thì mới được lên thiên đàng. According to the Catholic teaching, believing in God is not enough. You need to keep the 10 good deeds before you're born to the heavens. That is correct. Believing God alone is not enough. Okay, đó đúng. Theo Thiên Chúa giáo ta nói nếu quý vị tin Chúa Trời và cần giữ 10 cái điều răn cấm thì mới có thể lên cõi trời được, thì cái đó là đúng. Tại tin nó chưa đủ. Actually, it's not quite the whole thing yet. Okay, sự thật là chưa phải như vậy. Okay, they talk about promising you to go to the Pure Land. To the heavens. They don't talk about what are the impediments of you going to the heavens. Because they don't know. Okay. Bên Thiên Chúa giáo đó, ta nói về cái vị là những điều kiện lên cõi trời. Người ta không biết những cái điều kiện mà khiến quý vị không lên được cõi trời. Thành cái sự hiểu biết của họ nó mới một nửa thôi. So what happens is the Catholic understanding of going to the heavens only halfway. They don't understand the other half. They don't understand the half that can prevent them from going to the heavens. See? We Buddhists understand that. The Catholics don't. Bên Thiên Chúa giáo ta biết một nửa thôi, là cái nửa mà có thể lên cõi trời được. Thiệt ra cõi trời họ biết là ít hơn mình biết. Nhưng đều họ biết được một phần nữa đó thôi, cái bằng nữa đi. Còn cái phần mà họ không biết là cái phần mà khiến họ không thể lên cõi trời được, họ không biết cái chuyện đó. Okay? That's the difference. All right. So anyway, the Catholics have their own beliefs and faiths. I don't dare comment about them because I really don't know. I never learned Catholicism, so it's not fair. It would be silly for me to make a comment. Thành thầy xin rút lui. Thầy nói là thầy chưa có nghiên cứu Thiên Chúa giáo. Thầy mà nói về phê bình về Thiên Chúa giáo thì cái chuyện không nên làm. Mình là không có đủ cái sự sáng suốt, sự hiểu biết mình nói những cái chuyện đó. I would comment on the Buddhist side. Thì chỉ nói về cái phần về Phật giáo mình thôi. The second part. If you believe in Amitabha Buddha, will he bring you to the Pure Land? Nếu quý vị, phần thứ nhì, nếu quý vị tin Phật A Di Đà, Phật A Di Đà sẽ đem quý vị về Tây Phương Cực Lạc hay là không? Yes or no? One of my disciples says it helps. Người nói là có thể giúp được. Okay. What about the rest of you?
Người khác nghĩ ra sao? No. No. You don't believe. You don't. You believe in the Buddha doesn't necessarily help you go to the Pure Land. Có người nói là cái vị tin Phật chưa chắc là tôi đi được Tây Phương Cực Lạc. But the rest of you, there are 2 out of 24. Có 2 người trong 24 người phát biểu ý kiến. There's 20 more people. 25. There's 25 people. 谢谢你。这个茶会很容易告诉大家。谢谢，小心啊。不客气，他不要紧。OK， 你要小心，你要帅，谢谢。How do you say in Chinese? Don't fall? Huh? How do you say it? Huh? 不要摔，不要摔跤，不要摔跤 ，too late。不要摔倒。我摔倒，摔倒。谢谢。What do you think? You believe in the Buddha? Will he bring you to the Pure Land? Quý vị nghĩ sao? Tin Phật, Phật có đem quý vị về Tây Phương Cực Lạc hay là không? The answer is yes. It's better than not believing it. It's better than not believing it. So cynical. Có người nói là tin tốt hơn là không tin. Yes, he will bring you to the Pure Land. That's the difference. Quý vị tin vào A-di-đà thì A-di-đà sẽ đem quý vị về Tây Phương Cực Lạc. That's the difference. Khác biệt cái đó đó. Okay? May not be immediately, but in future, he will bring you to the Pure Land. Không thể, thường cái vị tin chưa đủ. Usually, for you to believe in Amitabha Buddha, that's not enough for you to go to the Pure Land. Cái vị tin ở Phật A-di-đà thì chưa đủ để mà đi. It's not enough yet. However, because of that faith, in the future, the Buddha, okay, will help you, will bring you to his Pure Land. Vì cái lòng tin đó, trong tương lai Đức Phật A-di-đà sẽ đem quý vị vào Tây Phương Cực Lạc. It's my belief. There's no proof. There's nothing written from the Chinese Pure Land Buddhism. Không ai nói về cái đó về bên Phật giáo Tịnh độ người Tàu hết đó. It's just my personal interpretation. So take it this with a grain of salt. Thầy nói như vậy thì quý vị theo cái hiểu biết của thầy thôi, để đừng có tin quá. Okay. Nói vậy thôi. Yes, ma'am. So people like me who don't believe in religion before, and then meditated, and then Master say Amitabha is for real, and then also Master Chama said it was real. So like some people are religious, they just believe it from like long time ago. Yes. For some reason. And for somebody like me, I just decide, okay, Master says it's real, and another person says it's real, but so maybe it's real. So I just follow around, and does it help? Yeah, it helps. Of course it helps. That's all we have. I believe because my master said so. And then I started practicing, and then the more I practice, the more I understand. That's all. So you have to start somewhere. You develop your own understanding, your own decision. You make up your own mind. That's what happens in Buddhism. No one forces you to do anything, to believe anything. You have to decide for yourself what you believe, what works for you, what doesn't work for you. Buddhism is so vast. You can pick and choose whatever you want. All right? Vấn đề là cái vị mà tin thì từ từ sẽ hiểu nhiều hơn, và tin sẽ được dạy. What happens is if you believe, you'll be taught. You don't believe, no one's going to teach you. Cái vị không tin, không ai dạy cái vị đâu. Cái vị tin sẽ có người dạy cái vị. So somebody like me at the end it's possible to like believe? Yes, absolutely. Okay. The Pure Land Dharma Door, cái pháp môn Tịnh độ đó, is designed for everyone, nó để cho tất cả mọi người. It's not just for the privileged, let's say like a Chan. Không phải nó riêng cho những cái người mà thượng căn như bên Thiền tông mình.
In Chan, it's for the privileged people, the superior people. Cái thượng căn mới tu thiền nổi. Whereas in Pure Land Buddhism, it's for everyone. Cái trình độ nó tất cả mọi cái trình độ khác nhau. Okay? What does it mean? Nghĩa là sao? Meaning that it has a way to save people from lowest level to highest level. Có nghĩa là cái pháp môn tịnh độ có thể giúp những cái người trình độ thấp, rất là thấp, cho trình độ rất là cao, ngay lập tức. Okay? Whereas Chan cannot, người cái thiền làm không được. In Chan, if you want to help you, we need to help you build your potential, get to the point where we can teach you. Then you believe and you do. Cái thiền tông nó khác ở chỗ là quý vị phải được dọn đường, phải chuẩn bị một thời gian lâu cho quý vị có đủ phước rồi dạy quý vị mới làm được. Còn cái trình độ thấp quá dạy không được. Whereas low level people, we cannot teach you. Sự thật là như vậy đó. Trình độ với người thấp phải dạy thiền không được. We cannot teach you Chan when you don't have enough blessings. You can't sit. You say, this hurts too much. Chan is not for me. Nó cái chân nó đau quá. Thiền tôi thiền không được, tôi bỏ cuộc. Whereas Pure Land Buddhism, ngược lại cái trình độ đó, all you have to do is believe. Cái việc cần tin Phật cái đó. Okay? You believe. And then you get there because of others' help, not on your own. Tin tịnh độ cái vì tới đó được tại vì nhờ tha lực chứ không phải nhờ cái tự lực. Còn thiền là phải tự lực. In contrast, Chan is your own. You have to help yourself. You cannot, others cannot help you. Cái thiền không ai giúp quý vị được. Phải tự làm lấy. Whereas in Pure Land, others can help you. Ngược lại, bên tịnh độ, người ta có thể giúp quý vị được. What, for example, ví dụ, let's be blunt about it, okay? Because you're going to have a Chan Chi coming up soon, next week. Nói cho nó rõ ràng, tại vì thiền thất bắt đầu tuần sau. Okay? Let's say you enlighten. Dạ, bây giờ quý vị giác ngộ. Okay? You practice Chan, you become enlightened. Quý vị tu thiền, quý vị đắc giác ngộ. Alright? Meaning you belong to this world. Out there, up there. Có nghĩa quý vị trong cái thế giới này that you don't know about. You have no idea what it is. Okay? Now, can an enlightened person help a person who's not enlightened become enlightened? They can't. You have to do it yourself. They cannot become enlightened for you. Khi cái người mà có đắc đạo rồi, người ta có thể thế cái vị đắc đạo được là không? Can they substitute you so that they become enlightened on your behalf? It doesn't work. Because it's self-help, Dharma door. Không có thể thay thế cái vị mà đắc đạo được, tại vì cái thiền là phải tự mình làm, là tự lực. Is that clear? Whereas in Pure Land Buddhism, okay, the people who go to the Pure Land, ngược lại bên tịnh độ, những người mà qua bên tịnh độ rồi đó, can they help you go to the Pure Land? Absolutely. Những người bên quả tịnh độ mà qua được quả đó được rồi đó, thì người ta có thể giúp quý vị tới quả tịnh độ được hay là không? Đương nhiên là được. How? How? Well, when you get there, you know. Khi cái vị tới đó sẽ biết thầy nói đúng hay nói sai. You find out for yourself what the master Dụng Hoa has been pulling your legs all these years or not. Qua rồi sẽ biết ngay là thầy mình nói có gạt cái gì mấy năm trước này không? Okay? And then you come back. And then you tell everyone, Master Dụng Hoa has been pulling your legs. Don't believe him. Cái vị trở lại để trên mạng nói là ông Vịnh Hóa là chuyên môn đi gạt người ta. Okay. Đừng có tin ông đó. Don't believe him. And then I deserve that. Nó bậy ráng mà chịu. Okay. You can help. How? I told you, I taught you already. Dạy cái gì quên rồi. Dạy hoài. I give up on you. Bỏ cuộc. I taught you already. You forgot rồi. Dạy rồi mà quên rồi. How can you help? Alan.
No, over there they don't have 49 days. Sorry, Alan. 49 ngày. Bên Tây phương Cực Lạc không có pháp 49 ngày. Forget it. They don't have 49 days. Only in the style world do we have it. Over there they don't. Nhưng khi họ không có 49 ngày. Okay? They don't die. Why would they need 49 days? Họ đâu có chết đâu mà cần cái pháp 49 ngày làm cái gì. Right? You agree? They don't even die. Họ đâu có chết. Well, it's for a long, long time. Please. Of course not. So, how can you help? Giúp bằng cách nào? Yes, Billy. By listening. That helps a little bit. Nghe những cái băng giảng, it helps a little bit. It's more direct help. Có nhiều cái giúp đỡ nó thẳng hơn nữa. How can you help? If you're not answering this, I'm not going further. We stop here tonight. Hey, how long is the lecture, by the way? You think? Huh? 1 hour, right? Hey, 1 hour, that's all you got. Answer quickly. How can you help? You're in the Pure Land, how can you help? I'm so embarrassed. Thầy mắc cỡ vậy sao? I'm so embarrassed. My students are so stupid. Học trò thầy nó dốt quá. All my students are so stupid. Học trò thầy nó dốt quá này. Including left home people. Xuất gia cũng dốt nữa luôn này. Yes, ma'am. So when you get there, the first thing you do is to ask Amitabha help. That's right. You go there. Okay? The first thing you do is, Amitabha Buddha, please help my mother. Please help my father. Please help so and so and so. That's what you do. When you do that, Amitabha Buddha said, yes, I will take care of you. I will take care of it for you. Để cái vị qua đó thì quỳ xuống, bạch A Di Đà Phật, con muốn cứu cha, con muốn cứu mẹ con muốn cứu người này cứu người nọ. Phật nó được, để Như Lai lo cho. Let's call all this help. Nó gọi là tha lực. See, you believe, he'll help. Cái vị tin, Ngài sẽ giúp. Okay? Because you believe in Amitabha Buddha, you ask, please, Buddha, help so and so. He says, okay, I will help so and so. Because you asked me. I will bring that person to the Pure Land. I will make it happen. Thì Ngài sẽ nói, tại vì quý vị đã yêu cầu Như Lai, thì Như Lai đồng ý, Như Lai sẽ dàn xếp để mà đem nó qua. And he has so many ways. Có biết bao nhiêu cách. Okay. Here's the difference. He cannot make you become enlightened, but he can bring you to his world. Is it clear? Cái vị viết rõ ràng, Đức Phật A Di Đà không có thể làm cái vị đắc giác ngộ được, nhưng được Ngài có thể đem cái vị qua cái cõi Tây phương Cực Lạc của Ngài. That's a big difference. All right? Is it clear? Does it make sense to you? It makes sense, right? No? No, it doesn't make sense. Never mind. Rốt quá. Why? Why would he help you? Sao quý vị giúp ông Đức Phật giúp quý vị làm gì? Because he's extremely compassionate. Tạ sự, tạ bế, đại từ, đại bi, A Di Đà Phật. Isn't that what you recite every night? Huh? Right? You recite, oh greatly kind and great compassion, Amitabha Buddha.
because he's very compassionate. Come there and he says, I need to save these people because it's important to me. He says, yes, I will help you. Phật A Di Đà rất là đại từ bi. Quý vị qua đó mà yêu cầu Ngài cứu ai đó Ngài sẽ cứu. He has plenty of disciples. Okay, đủ với con. Amitabha Buddha has so many disciples. Phật A Di Đà, didn't you read that in the sutra? Quý vị thấy trong kinh rõ ràng không? Kinh Ngài nói là A La Hán là vô lượng vô biên, và he says in Amitabha Sutra we recited, you recite every day twice during the Phổ Chi. It says he has his Arhat disciples are countless. Yes, in his Buddha land, in the Pure Land, he has innumerable Arhats. Kinh A Di Đà cái vị tụng đó nói là bên cõi Tây Phương Cực Lạc đó, cái tứ quả La Hán nó vô lượng vô biên. And what else? The đẳng chuyển, the equal enlightenment Bodhisattvas are also countless. Những cái ngài mà đẳng giác Bồ Tát cũng là vô lượng vô biên. He has so many disciples. He can send them back. Gửi đi về đây là giúp các quý vị. He can send any of them back and help you. Okay? Họ gửi họ về đây giúp quý vị là quá dễ dàng. It's too easy. Yes. Why is the arhats also called sound hearing? Because they become enlightened by listening to the Buddhist teaching in the Sound world. Tại sao gọi là thanh văn tại mấy cái ngài A La Hán ở cõi Ta Bà này đó, nhờ nghe cái lời Phật dạy mà đắc giác đắc đạo, chỉ nghe thôi là đắc đạo. They become enlightened through listening to the Dharma. Nghe để đắc đạo. That is why in this Sound world you want to listen. Keep on listening to the Dharma talks of the patriarchs. Thành những tôi dạy cái vị cõi Ta Bà này nên nghe, lắng tai nghe lời tổ sư dạy. Don't listen to me. You won't become enlightened. You listen to the patriarch. Nghe lời tổ sư dạy, you become enlightened. Okay? You listen to the great good know advisors, you become enlightened. Vì tin cái lời, nghe cái lời thiền tri thức dạy, quý vị sẽ đắc giác ngộ. All right, where are we? Is the time's up? Hết thì giờ chứ? It's so cool. I used to have to talk for 2 hours, you know. Mấy năm trước mỗi lần nói pháp và nói 2 tiếng đồng hồ, nói hết thì hết chuyện nói. I'm running out of things to talk about. Hết chuyện nói rồi. Okay. So anyway, so the answer to the question is Amitabha Buddha. You believe in Amitabha Buddha? Yes, he will arrange for you to go to the Pure Land eventually. Okay. Thì câu trả lời, nếu quý vị mà tin Phật A Di Đà, Ngài đủ cái Phật lực để mà giúp quý vị qua cõi Tây Phương Cực Lạc. Whereas you believe in God, God may not be able to overcome the obstructions to your going to the heavens. Quý vị tin cái Thượng Đế chưa đủ sức để mà giải quyết những cái trở ngại mà quý vị sinh ra cõi trời. Thượng Đế giải quyết cũng được, mà Phật giải quyết được. Whereas the Buddha can't. The Buddha can resolve those issues. Whereas the gods cannot. They don't have the wisdom nor the power to resolve them. Bên Thượng Đế họ không có đủ cái trí huệ, họ không đủ cái sức để mà giải quyết những cái vấn đề đó. Quá sức của họ. Whereas nothing is impossible to the Buddha. Tại vì Đức Phật không có cái gì mà làm không được hết. It's nothing he cannot do. Nothing whatsoever. Except one thing. He cannot become a Buddha for you. That's the only restriction. Đức Phật á, cái mà duy nhất của Đức Phật làm được là thành Phật cho quý vị thôi. Thế quý vị thành Phật thôi làm được. It's not possible. Okay? Because that would be against the law of cause and effect. Tại nếu thực sự mà làm được như vậy, nó đi ngược lại cái luật nhân quả. Alright? That's why he cannot do it. Alright. Any other question? Trả lời được chưa? Rõ ràng, is it clear? Okay.
So we Buddhists should stay away, try don't waddle into the Catholic things that we don't know. Okay. Nói mình biết cái Thượng Đế nhiều, nên mình biết về cái phương diện Phật giáo, mình biết rõ ràng Thượng Đế không có đủ sức giải quyết những cái trở ngại đó đâu. Mà Đức Phật biết. Okay. Phật Bồ Tát dư sanh giải quyết những cái trở ngại sanh lên cõi trời. Đừng nói về Tây phương Cực Lạc, sanh cõi trời Phật Bồ Tát giải quyết được, mà Thượng Đế chưa chắc giải quyết nổi. All right. So the Buddhas and Bodhisattvas have plenty of wisdom, are wise enough to handle all obstructions to your rebirth to the heavens. Just like that, if they wish to. If it's helpful to you, they can resolve it just like that. But they don't resolve because it's that way because it's not helpful to you. Okay? Whereas the gods they do not have that ability to resolve your obstructions. Bên cái cõi thiên á, cõi thiên người ta không đủ sức để mà giải quyết những cái trở ngại đó. All right. So anyway, going back to the theme. Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? This is the time to ask. Okay? Yes. So Bodhisattva became enlightened by listening to Buddha's words. So are they called also Samkhya or something? No. Bodhisattva need to do more than listen. Yeah. There's a lot more than listening. Bodhisattvas need to do a lot more than listening to the Buddha's teachings. Cái người Bồ Tát đó, thì làm nhiều hơn là chỉ nghe lời Phật dạy đâu. If you listen to the Buddha's teachings alone, you will not become enlightened. Cái vị nghe lời Phật dạy không thể nào đắc giác ngộ được. Okay? You cannot become a Bodhisattva from listening alone. Cái vị không thể nào thành Bồ Tát vì nghe lời Phật dạy không. What do you have to do? Cái vị làm cái gì? Anyone? What do Bodhisattvas have to do to become enlightened? Bồ Tát phải làm gì mới đắc đạo, thưa quý vị? What do you have to do? What? Work. Làm việc. They have to work. Unlike you. Okay? You work for yourself. Okay? And when you don't feel like it, I don't feel like working. Bodhisattva, they don't have that luxury. They work day and night and day, week, months, years, lifetimes. They work. He works. Ngài Tiến Hóa làm việc. Tối tăm mặt mày. He works his entire life. Look at that. He never once in his entire career he says, well, I have 30 way places. Ngài cả đời Ngài không bao giờ nói là tôi có 30 cái đạo tràng rồi. Okay? I have too many disciples, biết bao nhiêu đệ tử rồi. Many of my online, biết bao nhiêu người đã giác ngộ rồi. It's enough. I think I should take a break. Chắc mình nên nghỉ một tí. He worked and worked and worked until he died. Ngài làm việc cho tới khi Ngài chết. Even when he's sick, bệnh nặng dễ sợ lắm. He says, he still went out there, sat on the podium and spoke Dharma. Mặc dù bệnh rất là nặng, mà vẫn tới giờ vẫn leo lên cái pháp tọa mà ngồi và nói pháp. Every single time. He never said, I'm too sick today, I'm not going to speak Dharma. Không bao giờ nói, ngày hôm nay ta bệnh quá, ta không nói pháp đâu. Because that's his work. Đó là việc của Ngài. Speak Dharma among other things. Việc của Ngài nói pháp với làm đủ nhiều chuyện khác. You know? Like painting, hoặc là đi sơn nhà. Okay. He used to do that. He used to nail, you know, hammer things, lấy búa, đóng đinh. He used to do that. You know, he sweep the floor, quét nhà. He used to. You know what this is, Mark?
Banana bread, yeah. Nghĩ đi. Ngày xưa đó, Ngài Tiến Hóa Ngài làm gì? Có ai nhớ không? Hốt phân. Yeah. The Vietnamese, the Chinese know it. You Caucasian, that's just too shocking for you. Okay. Too shocking for you. For you Koreans, it's too much for you. With bare hands. Okay? He cooked in the kitchen. Nấu ăn trong nhà bếp. You laughing? Wait, I haven't finished yet. Vì cười ngất, cái vị nói chưa xong mà lo cười rồi. After? Yeah, you got it, Sarah. He went to the outhouse. Okay? No sewers. Okay? He needs to clean the outhouse. Ngài đời xưa đâu có cái cầu tiêu đâu có xối nước đâu. Thành ra ống cống đâu. Thành ra bốc phân. Okay? Yeah. I'm sure he uses some tools, but still, no gloves. There's no, 4 gloves from Mission Hardware. Okay, $6 per 100. Yeah. Nên cái thời đó không có cái găng tay đâu. It's bare hands. And then, I know it's shocking for you Caucasians, you Westerners, có gì người Tây phương nghe chuyện này cái gì không, nghe tởm lắm. Là bốc lên xong, sức tay xong rồi gánh. He carried these things. Back then, the Chinese, his time, you carry these things to the field and you dump it over the field. Okay? As fertilizer. Recycle. Hồi xưa hút phân xong rồi đem gánh phân ra ngoài đồng á, xong rồi đổ ra cái cây để mà làm phân bón, xong rồi về. Okay. And he washed his hands. I don't know. We don't know how he washed his hands. And went to the kitchen and cooked for the temple. Rửa tay, không biết rửa tay cách nào mình không biết được. He never detailed that. Xong rồi tới nhà bếp nấu đồ ăn cho chùa ăn. He said it himself. Ngài Tiên Hoa nói như vậy. He said, I didn't invent it. I know you don't believe most of my stories. Thầy có cái tiếng là nói hơi nhiều khi nói hơi vô lý một tí. Thì được Ngài Tiên Hoa đây miệng Ngài Tiên Hoa Ngài nói, ta từng đi bốc phân xong rồi về đó nấu ăn cho chùa. He used to do that. Okay? So it worked. Làm việc. That's what's required for you to become a bodhisattva. Khi mà muốn thành Bồ Tát, phải làm việc. You don't work, you don't become a bodhisattva. Không làm việc, không có trở thành Bồ Tát được. You can listen, but you will not become a bodhisattva. Nghe thì nghe thôi, chứ không thể nào thành Bồ Tát được. You can become an arhat, you become a practical Buddha and everything else, but you cannot become a bodhisattva. Nghe thì trở thành A-la-hán, thành Bích Chi Phật được, nhưng đều không thể nào trở thành được Bồ Tát. Not possible. Okay? All right, so going back to the point. So we, modern day people, should be grateful to the Chinese for their Pure Land Dharma. Thành Thầy nói, với cái đời này chúng ta phải nhớ ơn với người Tàu. We have to be fair to these people. Without the Chinese Pure Land Dharma, we will not have it as easy as we have right now. Không có cái pháp tịnh độ này, cái Tàu này, mình không có thoát nổi. It's very hard to get out of wheel reincarnation. It's much easier to go to the Pure Land than to get out of the wheel reincarnation. Cái việc qua Tây Phương Cực Lạc nó dễ hơn là thoát khỏi cái luân hồi này. Dễ hơn nhiều. Bar none. Much easier. Okay?
Question, ai thắc mắc gì không? This is what's wonderful about the Chinese, because the great master Huệ Yuan is the one who formalized the Pure Land Dharma door. Thành mình phải nhớ ngài Huệ Viễn là ngài đầu tiên mà ngài thành lập ra, sáng lập cái pháp tịnh độ bên người Tàu đó. Okay, and then my master brought it here. Ngài Tiến Hóa đem cái pháp đó qua đây. Okay, a full complement of Pure Land Dharma, because I said it's a full complement because his Pure Land Dharma door, you can become enlightened. Whereas the other Master's Pure Land Dharma door, you cannot become enlightened. Pháp Ngài Tiến Hóa đó là tịnh độ Ngài Tiến Hóa, cái vị đắc giác ngộ được, đắc giác ngộ được. Còn pháp những cái ông sư mà tịnh độ kia đó, cái vị không thể nào đắc giác ngộ được. Not in this country. The monks in this country who teach Pure Land cannot, they cannot lead you to enlightenment. Họ dạy cái vị, họ không có cái phương pháp đắc đạo để dạy cái vị. Questions? Of course, you don't have to believe me. Phải nói cái vị cho vui vậy thôi. Okay. Cho cái vị tin là chuyện của cái vị. All right. Any questions? Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? However, I have 8 more minutes. Còn có 8 phút nữa. This is so easy. Dễ dàng quá. Nhẹ nhàng. Dhammatalk is scheduled for 2 hours. 1 hour, honey. We changed the schedule. It's just 1 hour now. So last year. Yeah, last year. Well, not this year. So what is the difference? I feel that the Chinese have an edge on us, Americans. Thì thấy đó, người Tàu, người Á Châu nó có lợi hơn người Tây phương ở đây. Because they have years or centuries of practice on the Pure Land Dharma door. Thì người Á Châu đó có biết bao nhiêu thế kỷ họ đã tu cái pháp môn tịnh độ rồi. Whereas us Westerners, we only beginning, cái phía mà cái Tây phương và người xứ này đó, mình mới bắt đầu thôi. We way behind them. Mình thua họ nhiều lắm. They know a lot more about Pure Land than we do, because they've had, centuries of practice. Người Tàu, người Á Châu có cả mấy trăm năm, okay, cả ngàn năm tu pháp môn tịnh độ. They have plenty of knowledge, plenty of experience. Yes, you practice something for 1,000 years, quý vị làm cái gì mà cả ngàn năm, think about it. You become very good at it. Quý vị rất là giỏi. Yes or no? So, if we follow the Chinese, we're still 1,000 years behind them. Cái khổ mình theo người Tàu á, mình vẫn thua người ta, mình thua người ta 1,000 năm. You follow the footsteps, you're still 1,000 years behind. Yes. Nếu mình theo cái đường họ đi á, thì mình chỉ 1,000 năm đi theo họ trễ. You just follow 1,000 years behind them. That's all you do. Okay. So I feel that we should do better than the Chinese, so that we catch up and we surpass them, because we're Westerners. Mình phải tu, phải hơn người ta chứ, mà bắt chước người ta, bắt chước làm cái gì? Yes. America first. Isn't that something? I heard something like that. No, no. Just kidding. It's not talk. If you follow the Chinese right now, okay, you won't be able to go to Pure Land this lifetime. Cái vị theo người Tàu đó, kiếp này cái vị đi không được đâu. Okay,
So that's why I feel that we got to be more aggressive. And unlike the Chinese, I feel American Pure Land Buddhism should be that we should try to go to the Pure Land this lifetime and not wait. Cá nhân thầy tin đó, người Á Châu ta tin Phật A Di Đà, tin Tịnh độ để người ta hy vọng sẽ đi được Tây Phương Cực Lạc. Nhưng để cái pháp họ không có cái cách để mà họ đi kiếp này. It's not clear in the Dharma how they can go to the Pure Land this lifetime. It's the same thing where the Catholics don't have the Dharma. It says, I can go to heaven this lifetime. Giống như bên người Công giáo, hồi này có người hỏi đó, họ không có cái pháp khiến quý vị chắc chắn đi lên cõi trời kiếp này. Họ không có cái pháp đó. They don't have it. The Catholics. If you want to go to the heavens, why would you want to wait for future lifetimes? Okay, the Chinese, the way the Chinese do the Pure Land Dharma door right now, the Asian do the Dharma door, the Pure Land method right now, is that they are wishful. They hope they can go to the Pure Land, but they are not sure. You ask them, no one can tell you. Theo Á Châu, quý vị theo cái Tịnh độ Á Châu, họ nói là họ ao ước đi Tây Phương Cực Lạc. Họ không ai dám nói cái việc là tôi chắc chắn đi Tây Phương Cực Lạc. Họ không có cái pháp đó. Because they do a poor job preparing to go to the Pure Land. Tại vì người Á Châu đó, cách mà họ chuẩn bị để Tây Phương Cực Lạc đó, nó dở. It's deficient. Okay? Yeah. So, for example, ví dụ, all the Asians do nowadays is say, Nam Mô A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Ngài niệm Phật thôi. Right? Ngài niệm Phật. And then what? Is that all? What does it say? That you recite the Buddha's name all day, you go to the Pure Land. Ai nói cái vị niệm Phật cả ngày sẽ đi Tây Phương Cực Lạc được? Who says? Did Amitabha say that? Phật có nói như vậy không? A Di Đà có nói như vậy không? No. Never said so. Phật A Di Đà có nói như vậy đâu. Only the other monks tell you. Mấy ông sư nói cái vị như vậy đó. Cứ niệm Phật đi, sẽ đi Tây Phương Cực Lạc. The monk says, the Asian monk says, recite the Buddha's name. Follow me, recite Buddha's name. You go to the Pure Land. It's true. But no one asked them, if I recite the Buddha's name, can I go to the Pure Land this lifetime? Không ai dám nói, người Á Châu lịch sử không ai dám hỏi là bạch thượng tọa, bạch thầy, bạch hòa thượng, con niệm Phật cả ngày đó, kiếp là con đi được không? Không ai dám trả lời cái vị câu hỏi đó. No one dares give you the answer to that question. Can I go this lifetime? No one dares answer you. Không ai dám trả lời. Why? Why not? Because they aren't sure. The Chinese aren't sure. Tại người Á Châu không có chắc chắn. All right? And there are some monks and nuns, có một cái số người cư sĩ hoặc là người tại gia, or some lay people who says, I can guarantee you go to the Pure Land. Tôi chắc chắn là tôi cam đoan là sẽ vãng sanh. They're all liars. Not allow it. That's a myth. I want to write in Pure Land Handbook number 2. No one can guarantee you that you can go to the Pure Land. Wake up. Don't be stupid. Okay. Thầy cái đó là một cái mà thầy muốn biên vào cái kiện cẩm năng tịnh độ số 2 đó. Những cái tri kiến sai lầm. Nếu quý vị có người nào nói cái vị tôi cam đoan cái vị sẽ đi theo phương cực lạc á,
là cái người đó nói dối quý vị. Không ai cam đoan được. No one can guarantee you. Okay? That's why the good monks and nuns will say, can you guarantee me that I go to the Pure Land if I do this? You know, I can't guarantee you. Không ai dám quả quyết quý vị được. It's not possible. Why not? Because it's not up to them. Đâu có ai quyết định được. Only Amitabha Buddha can decide who's going to go. Có Phật A Di Đà mới quyết định ai là người đi. Each and every one of you, mỗi người quý vị. He has to come and bring you. If you want to go, it's time for you to go. He'll have to come and bring you back himself. Mỗi người muốn qua Tây Phương Cực Lạc, Đức Phật A Di Đà phải đích thân tới rước quý vị về. He's the only one right now. Người duy nhất. Not Sakmina Buddha, không phải Phật Thích Ca Mâu Ni, but Amitabha Buddha has to do that. Phật A Di Đà phải làm cái chuyện đó. Is it clear? That's a myth. If people say that I guarantee you, like that, my neighbor across the street there, he says, I will send you to the Pure Land. There's no such a thing. Cái bà láng giềng mà nói là sợ gì tôi gửi cái vị đi Tây Phương Cực Lạc. Thế mà rốt gửi đi Tây Phương Cực Lạc. Sao có chuyện đó được? Gửi xuống địa ngục thì có. The people who say I send you to the Pure Land, the one actually sending you to the hells. You follow them. You follow stupidity. Tin những cái lời dốt nát ráng mà chịu. Alright? Questions? Hay thắc mắc gì không? Time is up. Hết thì giờ rồi. Are you disappointed? Thất vọng hả? I said, my God, I thought I'd come here to recite the Buddha's name and I go to the Pure Land, but now I'm hearing I probably won't go to the Pure Land. Cái vị tới chắc thất vọng đó, tới để tôi niệm Phật với ông Vĩnh Hóa, ông thầy Vĩnh Hóa, chắc để vãng sanh. Rồi đâu tối nghe nói Pháp, tại ra chắc mình đi không được. Just elaborate a little bit. Nói thêm tí gì biết. So just to tell you why the way the Asians do it is not very efficient. Cho quý vị thấy người Á Châu họ làm cái pháp tịnh độ họ lộn xộn lắm. Okay. One of the biggest impediments to your rebirth chances, những cái mà nó trở ngại lớn lao nhất của cái việc vãng sanh của quý vị is what? Là cái gì? Anyone? Is after you die, you become helpless. There's nothing you can do for yourself. Sự thật sau khi quý vị chết rồi, quý vị là vô phương cứu chữa, hoàn toàn vô dụng, không làm được cái gì cho mình. You're helpless. You cannot help yourself anymore. Quý vị không thể nào tự giúp mình được nữa. Okay? What does it mean? Nghĩa là sao? What does it mean? Yes. So in the previous lectures, you mentioned that when we sit in forward posture, the chi goes up here, and then it helps with depression and everything, right? Yes. So when you die, if there's no chi flowing at all, so you are 100% exposed to everything? If you lie, you're exposed? Well, when you die, you find out. When you die, you basically don't have use of your hands or your legs
your brains. You can't even recite for yourself. There's nothing you can do. Sau khi quý vị chết rồi, quý vị mất cái thân này rồi, you lost your body. You can't recite for yourself anymore. Quý vị niệm Phật cũng không được nữa. There's no way for you to recite. You have no more mouth. Đâu còn cái miệng nữa đâu. How can you recite? How can you help yourself? Sao ai giúp quý vị? Sao mà tự giúp bây giờ? Alright? So after you die, okay, you are basically at the mercy of your karmic obstructions. Lúc quý vị mà chết, sau khi quý vị chết rồi, quý vị hoàn toàn là bị cái nghiệp báo của quý vị nó kiềm chế quý vị. Alright? The Chinese don't explain that clearly to you. Người Tàu pháp của Tịnh độ nó không nói rõ ràng cho quý vị biết. So what happened is that, let's say you recite the Buddha's name for all day, for your entire, for 40 years. Chẳng hạn như quý vị niệm Phật 40 năm liên tiếp mỗi ngày. So far so good. It's like 40 years every day. No, I don't care for anything. I just want to recite the Buddha's name. Cả ngày không làm gì niệm Phật thôi con. 40 năm trời liên tiếp ròng rã. Alright. And after you die, sau quý vị chết chuyện gì xảy ra? Can you recite the Buddha's name? Quý vị có niệm Phật được không? No, I just said you cannot, right? You have no mouth. Chết rồi cái miệng đâu mà niệm bây giờ. Okay? You have 49 days. Sau khi chết có 49 ngày. For 49 days, you exposed for 49 days. 49 ngày, quý vị hoàn toàn là không có vô dụng, không làm được gì hết đó. During the 49 days, your karmic obstructions can come and stop you. Trong thời gian 49 ngày đó là cái nghiệp báo quý vị nó tới, nó chặn đầu quý vị lại. So you may be reciting Buddha's name for 40 years. Tại vì có thể niệm Phật 40 năm trời. And you're doing fine, you're doing great. But when it comes during 49 days, okay, someone who's stronger than you, trong thời gian 49 ngày, có người khác công phu cao hơn quý vị. They come and they say, no, you can't go. What you gonna do? Công phu người ta cao hơn, người ta tới, ta chặn quý vị lại, bây giờ không được đi. Quý vị làm gì bây giờ? There's nothing you can do. See the point? Quý vị thấy rõ ràng không? Người ta mạnh hơn mình, ta giỏi hơn mình, ta chặn đường lại không cho mình đi. Mình làm gì được bây giờ? Làm gì được cả? There's nothing you can do. Nothing whatsoever for yourself. So you cannot. So no one can tell you that I guarantee you recite the Buddha's name, you're gonna go, because during the 49 days, they can come and stop you anytime. Tại vì không ai có thể cam đoan cái vị có thể đi được, tại vì trong cái thời gian 49 ngày đó, cái vị hoàn toàn không có còn tự chủ nữa, mà nó tới cái nghiệp báo cái vị nó tới, nó chặn cái vị lại, cái vị chịu thôi. Okay. So the Asians, they said, they know that. See, người Á Châu tôi biết như vậy. They said, let's go to the temple and do the 49 day service. Xong khuyên rồi tới cái vị vào cái chùa làm cái pháp 49 ngày. Yes? You heard that? 49 day service for the Asians? Asian temples? Jushilin, huh? Cư sĩ Long? Right, Helen? Huh? You go to Jushilin and say, can you do 49 day service for my dearly departed? Huh? Tới là giúp cái người quá cố, cái 49 ngày được không? That's what the Asians do. Problem with that is it's not for sure. They can help. Đâu phải biết giúp được đâu. Okay. You go to
lay person's temple. Khi về tới cái cư sĩ lâm, cho mấy cái chỗ mà người tại gia đó, cái chùa người tại gia đó. It's not for sure they can help you because they're not trained to help you. Người tại gia thường họ giúp quý vị không được là tại vì họ không được huấn luyện để giúp quý vị. You go to a temple, tới một cái chùa. Some of them have been trained to help. Những người đó, mấy cái thầy cô đó, họ có học cái phương pháp, cái pháp để mà giúp quý vị. Họ có tu, they also practice. Okay? So they have a chance to help you go to the heavens. Họ giúp quý vị vào cõi trời được. But it's very difficult for them to help you go to the Pure Land. Cái điều muốn giúp quý vị qua Tây Phương Cực Lạc nó khó dễ sợ. It's not that easy. Okay, and that's why I feel that the way the Asians do it is not very smart. And đối với thầy người Á Châu làm như vậy là không thiếu cái sự khôn ngoan. Not very smart. Yes. If Amitabha Buddha can save anyone that doesn't practice at all because the family member asked for it, Yes. how come he doesn't save everyone? Can you wait till tomorrow to answer the hard question? The question is, if Amitabha Buddha can help anyone, supposedly, like Master Yung Hua says, and then why can't he save everyone? Có người hỏi móc thầy, hỏi là nếu như Phật A Di Đà như thầy nói đó là có thể giúp tất cả mọi người, bất cứ người nào giúp được, tại sao ngài giúp hết tất cả mọi người? Why not? Why not? Ru Jing, 为什么？阿弥陀佛没办法帮助所有一切的人，为什么？不是这样子。He says it's not the way it works. That's correct. That's đúng. Why not? Tại sao giúp không được? He wants to. The Buddha is very compassionate. He says, I want to save that Korean princess right there. Phật A Di Đà nói đó, ngài rất là từ bi, ngài nói tôi muốn giúp cái cô công chúa người Đài Loan đó đó. Okay. He wants to help. But he can't, để giúp không được. Not yet. Not yet. Chưa giúp được. You see, you don't understand the timeline. When I said that Amitabha Buddha can help anyone, it means that in time he will. Doesn't mean immediately. Khi mà thầy nói, quý vị không hiểu cái ý của thầy, khi mà thầy nói Đức Phật A Di Đà có thể giúp tất cả mọi người, là có nghĩa là trong tương lai ngài có thể giúp được. Phải đợi. We have to wait till the conditions ripen. Cho cái duyên nó đủ mới giúp được. The conditions has to ripen before he can help you. But he's thinking about you now. Mặc dù chưa giúp được, để vẫn ý niệm quý vị như thường, vẫn đợi cơ hội. He's still waiting for the chance to help you. He's on your side. But it might take some time. Nhiều ngài muốn giúp quý vị, điều cái duyên nó chưa chín, thành chưa giúp được, thành phải đợi. Okay? And what happened is that while he's waiting for a chance to help you, Medicine Master Buddha says, "Ooh, I can bring him to my Pure Land." Thì trong lúc mà ngài A Di Đà đang đợi cái cơ hội để mà giúp quý vị đem về Tây Phương Cực Lạc, chẳng hạn như Đức Phật Dược Sư đó, thấy có cơ hội nó chín rồi, ngài nói tôi đem cái bả về cái lưu ly quang tịnh độ của tôi. So that's why Amitabha Buddha said, that's great, I don't have to do it anymore. It takes time. That's the answer. Because it takes so long, in some cases, maybe you receive help from other Buddhas already. Okay? There are lots of Buddhas. Amitabha Buddha is not the only one.
but he is the Buddha, and his Pure Land is the easiest Pure Land we can go to for us here in this world. Ngài A Di Đà Phật không phải là người Phật duy nhất, mà cái ngài đặc biệt của ngài là với những cái người ở cái cõi ta bà này á, mà muốn đi cõi tịnh độ thì cái cõi Tây Phương Cực Lạc của ngài là cái cõi mà dễ đi nhất cho chúng ta. We have conditions with Amitabha Buddha, so those residents here have a better chance to go there than any other Pure Land. That's why. If you go to another world in a Dharma realm, in the universe, they have different affinities with a different Pure Land. Cái cõi tịnh độ, cái cõi khác đó, trong cái vũ trụ này đó, thì họ có duyên với ông Phật khác. Mình đó, thì có duyên với Phật A Di Đà. Okay? That's why. It's very loud tonight, huh? He's telling you something. You see, yeah, are you disagreeing with my Pure Land lecture, hả, A Lũng? Huh? Chắc nhỏ nó không đồng ý với cái lời giảng của thầy về cõi tịnh độ. Okay? Any other question? Anh thắc mắc gì khác không? So I'm just want to tell you that the way the Asians do it, they have very poor preparations to go to the Pure Land. Đối với thầy thì nhìn cái cách mà người Á Châu tu pháp môn tịnh độ của họ, cách chuẩn bị họ mà đi tới phương Cực Lạc nó còn có nhiều cái sơ sót. They still have deficiencies in their practice. Okay, that is why most of the Asians who practice the Asian Pure Land Buddhism will not go to the Pure Land. Bởi vì vậy, thầy nghĩ rằng những cái người mà Á Châu họ tu cái pháp mà tịnh độ theo người Á Châu, họ khó đi Tây Phương Cực Lạc lắm, rất là khó đi. Very difficult for them. Alright? So, hopefully, our American Pure Land Buddhism would give you better chances. Cái pháp môn mà tịnh độ ở xứ Mỹ này, thầy nghĩ mình có nhiều cơ hội hơn, có nhiều cái điều kiện hơn để mà đi. Is a talk, nói là chỉ là khoác lác là sao? It's because I give you an example why the Asians could be improved. Thì cho một cái ví dụ mà người maybe two examples, vì hai cái ví dụ. Okay. The first example is that the Asians, the way the Asian practice Pure Land Buddhism, most Asian practice Pure Land Buddhism, đại đa số những người mà Á Châu mà tu tịnh độ đó, is the second thought. They said after you die, you go to the temple and maybe request a 49-day service. Thì họ nói là cái vị sau khi mà chết á, thì mình tới chùa thỉnh cái pháp 49 ngày. It's not very smart. Không khôn. Because after you go to after you die, your family requests a 49-day service, you only get 1/7 of the blessings generated. Cái vị mà sau khi mà chết mà tới chùa mà thỉnh pháp 49 ngày thì cái phước mà các chùa mà tạo cho quý vị đó trong thời gian 49 ngày đó quý vị được có 1/7 thôi. It baffles me as to why the Asian never even considered going to the temple and request a pre-arranged 49-day service. It really baffles me. Cái mà thầy cứ ngạc nhiên hoài là tại sao người Á Châu mình họ không tới thỉnh trước cái 49 ngày, phải đợi sau cái chết mới tới. Tại sao vậy? I don't get it. Will some Asian explain to me why not? Người Á Châu giảng thì biết tại sao không làm như vậy không? The Buddha says, if you go to the temple and request a 49-day service after you die, the blessings generated because of that service, you only get 1/7. Because it's like bad.
Yeah, like cursing so you die quite sooner. Tại người Á Châu ta mê tín dị đoan. So the Asians are what? Mê tín dị đoan. What's a mê tín dị đoan in English? Superstitious. They said, if I request a prearranged 49-day service, it will precipitate my death, it will shorten my life. So I said, oh, running scared. They said, I don't want to die yet. Thành người Á Châu ta nghĩ là nếu như mà ta thỉnh cái 49 ngày trước, người ta tin rằng theo cái chuyện theo cái mê tín dị đoan, họ nghĩ như vậy họ sẽ chết yểu. Sheer superstition, cái đó là mê tín dị đoan. Đó có cái chuyện đó được. Right? I don't get it. Why? How? So because the Asians are so afraid of death, thành người Á Châu ta sợ chết. Therefore, they refuse to. They don't dare go to the temple and arrange for the funeral services. Họ không dám tới lo cái chuyện Phật sự trước. So they leave it to the family to take care of it, lo cho để con cái mình nó lo. Okay, người thân nhân lo. Okay, it doesn't seem to make sense to me. Đối với thầy nó vô lý vậy sao? Okay, because of that belief, even the monks and nuns don't dare explain to you. You should prearrange for 49-day service. Vì cái mê tín dị đoan cái người Phật tử đó, thành mấy thầy mấy cô bên người Á Châu đó sợ không dám nói cái vị là nên thỉnh trước đi. Agree, disagree, cái vị đồng ý hay không đồng ý? The monks and nuns are afraid to lose you. Mấy thầy mấy cô người Á Châu sợ là mất Phật tử, thành ra không dám khuyên cái vị. They are afraid to lose you instead of trying to help you. What's best for you? Thay vì sợ mất Phật tử mà sợ mất Phật tử, thay vì mà tìm cách mà giúp đỡ Phật tử đi tới phương cực lạc. I mean, they need to educate you. You need to educate the Asians. That's much better for them if they really believe in the Pure Land. They believe in rebirth, to go arrange for a 49-day service before they die. Thầy khuyên người Á Châu, nhớ quý vị thiệt sự mà tin pháp môn tịnh độ, mà nhất quyết muốn đắc vãng sanh Tây phương cực lạc, thì quý vị thầy khuyên quý vị đó, nên tới thỉnh 49 ngày trước đi. Do not leave it to your husband, to your children to take care of it, because they don't go to the temple the way you do. Tại vì quý vị biết không, quý vị tới chùa, chứ chồng quý vị đâu có tới chùa đâu, con quý vị đâu có tới chùa đâu, mà hy vọng tôi nó làm đúng được. And you expect them to know what to do after you die? Huh? Not very, very, very good thinking. Quý vị thấy không? Mình là người tới chùa, quý vị là tới chùa. Chồng quý vị đâu có tới chùa đâu. These women are the one who go to the temple. Their husband don't go to the temple. They said they're watching football tomorrow. Pittsburgh Steelers versus Patriots. New England Patriots. Ngày mai có trận đá banh rất là quan trọng. Okay? No man would even consider going to the temple. Mấy người mà đàng hoàng không bao giờ tới chùa ngày mai đâu. A normal, true-blooded American would not go to the temple tomorrow. It's a very important football game on TV. Why are you looking at me at that? Okay? Tomorrow, I would be surprised, shocked if there are men even coming to the temple. Ngày mai có trận đá banh rất là quan trọng. Mà ngày mai có mà thấy một người đàn ông ngày mai là thầy ngạc nhiên dễ sợ lắm. These men are not normal. Okay, that's what happens. The women
The women go to the temple and snore like hell. Người phụ nữ tới chùa ngáy lên ngáy xuống. Okay? And then they go home, the husband complains, why do you neglect me, why do you neglect me? And then you expect them to take care of your funeral services after you die. Not very good thinking. Người Á Châu, đàn bà Á Châu với vợ chứ. That's what's wrong with the Asian women. They expect their husband, some of them are even Caucasians, to take care of your funeral services. Huh? Does it make sense? Agree, disagree? Quý vị đồng ý không? These Asians, there's something wrong with the Asian. Cái người Á Châu, excuse me, I'm American, okay? I became American. So I renounce my Asian roots. Này mình thầy bà là thành người quốc tịch Mỹ, thì mình thầy từ bỏ người Á Châu. Yes, ma'am. First time here today. I dare insult the Asian. He says, what do I do? Now, this poor woman, she's so naive. Nghe mà tin ngay. Trời ơi, what's wrong with you? Cái bà này kỳ thiệt á. Nghe phải hỏi, này nói tầm bậy, hòa thượng đâu có nói như vậy đâu. She says, Master Chinh Kung doesn't talk like that. She said she listened to me on the Vietnamese TV program and she didn't understand what it is. Đâu có dám nói nhiều sự đụng chạm với hòa thượng thượng tọa. Họ chửi chết. Họ cấm tới đài TV luôn nữa. If I do it wrong, they will banish me from Vietnamese Buddhism and American Buddhism. Okay, so I only come back here and open my mouth and speak nonsense to these poor naive people. Để mới dám nói rõ. Ra ngoài chùa không dám nói sợ lắm. I just want to live a quiet life. Does it make sense to you? You see, this is why I feel for the Asian. Vậy thì thấy mình người Á Châu tội dễ sợ lắm. Thế nó khờ dễ sợ lắm. Cứ ai cũng sợ là chết yểu, thành ra không lo cái chuyện hậu sự, nhưng mà hy vọng là chầm chài mấy rủi sao mà đứa con mà nó lo cho mình cho nó xong chuyện. And so the Asian women are so scared of death, and so scared of dying prematurely. All they can do is to recite the Buddha's name, hoping that, God forbids that, the husband will take care of it or the children will take care of it. And guess what? The husband don't take care of it. And the children don't take care of it. Sự thật đó, là con mình nó lo không xong, mà chồng mình cũng lo không xong nữa. Right there, that one of them is up there. Một cái người đó. The lady had cancer, who is hospitalized since February. Một cái người bà đó là bị ung thư mà ở trong nhà thương từ tháng 2 tới tháng 12 until she died. Okay. In constant pain since February. Đau đớn từ tháng 2 tới bây giờ cho tới chết, until she died. And then what happened? Cái gì xảy ra? Chết cho nó cái gì? Based on family tradition, based on their cultural tradition, theo truyền thống của họ đó. Họ tới cái chùa, người tại gia yêu cầu ta làm 49 ngày. They went to a layman's temple. The head of the temple is a lay person. Người tại gia, cái chùa người tại gia yêu cầu ta làm 49 ngày. Didn't even ask for 49-day service. Không lo 49 ngày mà chỉ lo làm đám tang thôi. All they ask for is do a funeral service for my wife and my mother. That's it. Isn't that scary? Nghe thấy mà sợ không? I see it time and time again. Thấy chuyện nó xảy ra hoài à. And that's the fate of the Asian women. Người phụ nữ Á Châu mình tội như vậy đó.
Không có ông thầy nào dám nói thẳng cái gì. No monks and none dares talk to you directly and says, why are you so stupid? Why would you leave your future lives on the hands of someone who knows nothing about future lives? Tại sao quý vị có thể để cái tương lai, cuộc đời tương lai của mình trong bàn tay một cái người không biết gì về cuộc đời tương lai hết? Họ lo cho quý vị được. How can they take care of you? Sao họ lo được? Nếu họ không biết gì hết, sao họ lo được? Okay. So in our temple, because she asked, ở chùa chúng tôi đó, okay, thì cái người mà lớn tuổi đó, the old people, mean my definition of old people, okay, Mark, be careful. Thì cái chùa chúng ta đó, thì có cái luật là cái người nào là người già đó, có nghĩa là người lớn tuổi hơn thầy. People who are older than me by 10 years. Ít nhất lớn hơn 10 năm. Okay? Then I consider them to be old. Hơn thầy 10 năm thầy gọi người đó người già. Okay? Then they can arrange for then they can do a pre-arranged service. Họ có thể thỉnh cái 49 ngày trước. Okay? The younger ones, who cares? Mấy đứa trẻ lo gì mệt. Yes, sir. He says, is there a dharma enables me to age quicker than you? Thầy hỏi Phật giáo Đại thừa mình có cái pháp môn gì mà khiến cho con già hơn thầy lại hơn được không? And that's a problem you explain to the non-Asians. Bởi vì cái nói pháp mà quý vị nói dạng những người mà không Á Châu, họ hỏi mấy cái câu toàn là mấy câu là trời đánh không à. They ask you stupid questions, the kind of question you cannot answer. Nó hóc búa quá đấy. My master never taught me how to age quicker than he did. Ông thầy chưa bao giờ thầy cái pháp môn nào khiến thầy già lại hơn trước ổng á. So I don't know anyway. Okay. So for the past 12 years, 12 năm vừa qua, I allowed old people to arrange for 49-day service. Thầy cho những người lớn tuổi chuẩn bị 49 ngày trước được. But I did not allow young people to do that. Thầy không cho người trẻ because I don't know how. Tại thầy không biết. Honestly, for the last 12 years, I don't know how to help people after I die. 12 năm vừa qua, thầy không biết cách nào giúp những người trẻ sau khi mình chết. I don't know what's going to happen to me. Most likely I'll fall to the hells like most monks. Thầy biết ở trong chắc là sau khi thầy chết ấy, chắc thầy sẽ đọa xuống địa ngục thôi. If I go down to the hells, how I can help the young people? Nên thầy xuống địa ngục sẽ giúp người trẻ bây giờ. That's my dilemma for the last 12 years. And bị kẹt 12 năm trời. My young disciples kept on asking me. Mấy người đệ tử trẻ của thầy hỏi là thầy tại sao thầy chỉ lo người già mà không lo người trẻ? He said, why is it you take care only old people, don't take care young people? So your Pure Land Dharma is discriminatory. You're not the real Dharma. Cái pháp tịnh độ của thầy là pháp mà còn phân biệt già với trẻ. It's true. It is true. Rất đúng. Because I don't know how to help young people. Tại thường sự thầy không biết làm sao người trẻ. If I die before they, how am I going to help them? I have no hands, I have no mouth. How I can do 49-day service for them? Sau khi mà thầy chết rồi, đâu còn tay, đâu còn chân nữa, sao giúp người ta bây giờ? Đâu còn miệng để mà tụng kinh người ta bây giờ? Okay? Yes. Thầy như hòa thượng quá là giờ ngày tịch rồi, mà vẫn thỉnh thoảng tới dạy mình cái này cái kia, thì nếu thầy tịch thì cũng tới thầy làm.
Thầy, cái khác biệt giữa thầy ông Tuyên Hóa còn đi tới đi lui được, thầy mà chết thầy xuống địa ngục, thầy ở cái thật cứng đó, những cách nào mà đi lui tới được. He says, Master Shihua, now people appear, he appears in people's dream and talk to them, maybe teach them. Yeah, he did teach me as well. Give me a hard time as well. But the difference is that he can come and go. After I die, I will go down to the hell because all the lies I've been telling you, bao nhiêu cái lời đó lừa gạt cái việc 12 năm vừa qua là chắc chắn là phải đọa. I am definitely bound for the hells. Okay. Yes. So, for past 12 years, my young disciples, they said, very politely, he said, your Pure Land Dharma is only for old people, not for young people. Cái pháp môn tịnh độ mình là chỉ lo cho người già, không lo người trẻ này. And it's true, it's true. The Pure Land Dharma we have here in this temple, I need to be honest with you, thành thực nói cái vị. We're deficient. It's not as complete as my master's Dharma. Thầy nghĩ cái pháp mình, thầy vẫn thua cái pháp Ngài Tuyên Hóa. Okay? Because it's not the full complement like his. Nó không có đầy đủ như Ngài Tuyên Hóa. I feel. Because as he just said, if after he dies, he still can come and help you. Khi chứng minh cái vị thấy đó, là ông này Hiền Triện mới nói đó, là sau khi Ngài Tuyên Hóa chết rồi, Ngài vẫn thể giúp cái vị được như thường. If he can come here and he can come and help you, go to the Pure Land. Is that right? Đúng không? So I thought about it for a long time. Thầy ngồi suy nghĩ, vặn nát óc cả thời gian lâu rồi. So I decided to experiment. Thầy quyết định thử. So I need some guinea pigs. Thầy cần một cái số người mà thí nghiệm. Okay? What kind of guinea pigs? Thí nghiệm là sao? They allow some people who are younger than me, cho một số người trẻ mà trẻ hơn thầy. Limited number of people. To do a pre-arranged 49 day, để thỉnh 49 ngày trước. With the understanding that if they die before I do, I will not do anything and see if they really go to the Pure Land. Thầy mới thử, thầy muốn qua thử đó, mấy người trẻ đó. It's funny, huh? It's funny to me. I just told you, if anyone tells you, I guarantee you go to the Pure Land, that guy is a charlatan. Okay? That's the way it is. So, for a limited time, I'm looking for people who think they're going to die soon before I do. Cái thời gian này thầy muốn kiếm mấy người nào nghĩ họ sẽ chết trước khi mà thầy chết. And they're stupid enough to request a pre-arranged 49-day service. Và họ khờ đến độ họ thỉnh cái 49 ngày trước. With the full knowledge, biết rõ ràng, if they die before I do, biết rằng nếu mà họ chết trước khi thầy chết, I will not lift a finger to help them. Thầy không giúp họ cái gì hết. Because I want to see if my pre-arranged 49-day service would work. Thầy muốn coi thử là cái pháp mà thỉnh 49 ngày cho người trẻ nó có hiệu quả là không. Because if I help them, then it defeats the whole purpose of the experiment. Now they're laughing. All right. So my Pure Land Dharma has two more things I need to do. One thing is that I need to figure out a way to help younger people. Cái pháp tịnh độ của cái chùa mình nó có hai cái sơ sót.
2 holes. Okay? I'll be honest with you. Thành thật nói cái vị biết có hai cái sơ sót. Number one, I'm still trying to find a way to do the pre-arranged 49-day service for young people. Em tìm cách, để suy nghĩ nát óc, cách nào để mà giúp người trẻ làm cái 49 ngày trước. I'm trying to do that. Okay? And number two, I cannot tell you. Okay? Cái thứ nhì thầy nói cái vị chưa được. Maybe by the time that I leave, I will tell you what is it if I succeeded in doing number two. Trước khi thầy chết á, thầy sẽ nói cái vị biết là làm được cái điều thứ nhì hay là không. I hope that I'm working on that. I hope that maybe in 30 years or 20, 30 years I'll be able to do it. Thầy nghĩ nội trong 30 năm nữa có thể làm được, hy vọng làm được. Right now I can't. Hiện bây giờ làm chưa được. I know that I cannot do it yet. So I need to work on it for another 30 years or so. Chắc đời 30 năm rồi, tiếp tục làm việc. 30 năm nữa sẽ hoàn tất trong cái phần thứ nhì. I hope to be able to complete number 2 in 30, 40 years. Okay? So I can't tell you because if I told you, then the other master would laugh at me. He says, his Pure Land, his American Pure Land Buddhism is not as good as our Asian Pure Land Buddhism. Nói thì người ta cười. Người Á Châu, mấy người Á Châu cười. Thấy không? Đồ trình độ Mỹ nó còn thua Á Châu. If I don't tell you, they didn't know where to criticize us. Không nói sao mà biết mà chỉ trích được bây giờ. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? No? There's no questions, then we can stop here tonight. Không ai thắc mắc gì thì mình ngừng lại tối nay ở đây. All right? Okay. Thank you.